Lần đầu tiên sau gần 30 năm kể từ khi chiến tranh lạnh kết thúc, Nhật Bản cử rầm rộ 100.000 quân binh trên toàn quốc tiến hành tập trận lớn nhất. Động thái này liệu có phải là lời răn đe trực tiếp gửi đến Trung Quốc? Chưa vội phản ứng trước động thái của Nhật Bản, Trung Quốc vẫn đang chăm chỉ với kế hoạch gửi lời cảnh cáo gần như hàng ngày đến Đài Loan để hòn đảo ngừng mơ mộng. Theo báo cáo từ Đài Loan, 9 chiến đấu cơ Trung Quốc tiếp tục giăng hàng đầy sát khí trên vùng trời hòn đảo. Trước tình thế ngày càng căng như dây đàn, phía Đài Loan nhấn mạnh yêu cầu nối lại đàm phán với Trung Quốc. Thế nhưng những cuộc đàm phán này chắc sẽ không thể khả thi trong tương lai gần, khi trên trường quốc tế không chỉ có Nhật Bản đang thể hiện động thái cụ thể hậu thuẫn Đài Loan, mà Mỹ, Anh, Úc đã vừa cam kết về hàng rào an ninh sắt đá ở khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương. Ngay lập tức, Trung Quốc nói sự hợp lực đối phó Bắc Kinh của Mỹ mang tư tưởng chiến tranh lạnh. Nhắc tới Anh, sự vụ nước này cấm cửa một đại sứ Trung Quốc mới đây đã khiến Bắc Kinh nổi đoá. Chính quyền Bắc Kinh dọa trả đũa thích đáng cho sự việc này. Những thông tin đáng chú ý khác trên trường thế giới. Việt Nam, Trung Quốc nhấn mạnh tầm quan trọng hợp tác an ninh hai nước. Nhật Bản sốt vó trước tên lửa Triều Tiên. Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc nói, kỳ vọng Liên Hiệp Quốc sẽ giải quyết mọi vấn đề ở Afghanistan là viển vông. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 17 tháng 9 ngay sau đây. Nối tiếp những hành động gia tăng căng thẳng giữa Nhật Bản và Trung Quốc, lực lượng phòng vệ mặt đất Nhật Bản JGSDF hôm thứ Tư 15 tháng 9 theo giờ địa phương đã bắt đầu các cuộc tập trận toàn quốc với sự tham gia của 100.000 binh sĩ từ tất cả các đơn vị lần đầu tiên sau gần 30 năm, nhằm tăng cường khả năng răn đe và củng cố năng lực của lực lượng này. Truyền thông Nhật Bản cho biết một động thái tập trận quy mô lớn như vậy là để đối phó với sự bành trướng của Trung Quốc trong khu vực. Tuy vậy, các chuyên gia Trung Quốc lưu ý rằng Nhật Bản chỉ đang cố gắng thể hiện sức mạnh cứng rắn của mình để tiếp sức cho chiến lược Ấn Độ-Thái Bình Dương của Mỹ nhằm kiềm chế Trung Quốc về mặt quân sự. Trái ngược với phản ứng tức giận và lo lắng, các chuyên gia quân sự Trung Quốc lại cảnh báo ngược rằng Nhật Bản chẳng thể hiện được khả năng răn đe Trung Quốc trong một cuộc xung đột quân sự trên các vùng lãnh thổ tranh chấp như quần đảo Điếu Ngư cho đến cả câu chuyện ngoài lề như Đài Loan. Thậm chí các chuyên gia này còn cảnh báo nếu bất kỳ một cuộc chiến nào xảy ra giữa Trung Nhật thì sẽ chỉ mang lại những hậu quả hủy diệt với Tokyo. Trong thông cáo báo chí được JGSDF đăng tải, cuộc tập trận lần thứ 21 của JGSDF dự kiến kéo dài từ thứ Tư 15 tháng 9 đến nửa cuối tháng 11. Lần cuối cùng JGSDF tiến hành các cuộc tập trận quy mô này là vào năm 1993 sau khi chiến tranh lạnh kết thúc. Khoảng 100.000 binh sĩ, 20.000 phương tiện và 120 máy bay sẽ tham gia cuộc tập trận. Bên cạnh đó còn có sự tham gia của lực lượng phòng vệ hàng hải và phòng không Nhật Bản, cũng như tàu đổ bộ của quân đội Mỹ. Bởi trong khi JGSDF là lực lượng chính trong cuộc tập trận, thì lực lượng phòng vệ hàng hải Nhật Bản, lực lượng phòng vệ trên không Nhật Bản, quân đội Hoa Kỳ tại Nhật Bản và các đơn vị vận tải dân sự cũng sẽ tham gia cuộc diễn tập. Chưa dừng lại ở đó, tổng cộng có 12.000 binh sĩ và 3.900 phương tiện từ hai sư đoàn JGSDF có trụ sở tại Hokkaido và ở vùng Tohoku, Đông Bắc Nhật Bản, cũng như một lữ đoàn ở vùng Shikoku, phía Tây Nhật Bản, sẽ bắt đầu sứ mệnh viễn chinh tới vùng Kyushu, Tây Nam Nhật Bản vào tuần tới. Quân đội Nhật sẽ mang theo các loại khí tài bao gồm cả xe tăng tới một số khu huấn luyện ở Kyushu bằng đường bộ và đường biển. Xe tải tư nhân, phà và đường sắt cũng sẽ được sử dụng trong cuộc tập trận. Những chỉ huy huấn luyện của Nhật Bản chỉ ra rằng mục tiêu của cuộc tập trận quy mô này chính là thử nghiệm xem khả năng sẵn sàng hiện diện của tất cả quân binh lẫn khí tài trên khắp Nhật Bản đến khu vực phía Tây Nam nếu như một cuộc xung đột tiềm tàng với Trung Quốc xảy ra, vì đây là khu vực gần nhất với quần đảo Điếu Ngư và Đài Loan. Nhật báo Yomiuri Shimbun dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobukishi cho biết, để đối phó với các cuộc tấn công vào các hòn đảo, năng lực vận chuyển cho phép triển khai nhanh chóng và quy mô lớn sẽ là chìa khóa chiến lược. Cuộc tập trận của Nhật Bản diễn ra vào thời điểm Nhật Bản đang chạy đua bầu cử. Các ứng viên cho chức tân thủ tướng Nhật Bản thời gian gần đây, đơn cử như cùng Ngoại trưởng Fumio Kishida, từng được xem là người có thể kế nhiệm ông Shinzo Abe từ chức hồi tháng 9 năm 2020 và đứng vị trí số 2 trong cuộc bỏ phiếu bầu lãnh đạo LDP hồi năm ngoái, vừa nhấn mạnh quan điểm Nhật Bản phải chống lại sự quyết đoán của nước láng giềng Trung Quốc bằng cách tăng cường lực lượng bảo vệ bờ biển và cải thiện khả năng phối hợp với quân đội. Các chuyên gia Trung Quốc nói rằng chính quyền Bắc Kinh cũng đang chú ý theo dõi tình hình và POA đang tổ chức các cuộc tập trận chuyên sâu nhằm tăng cường khả năng tác chiến trong các kịch bản thực tế với những tình huống phức tạp nhất. Chưa vội phản ứng trước động thái của Nhật Bản, Trung Quốc vẫn đang chăm chỉ với kế hoạch gửi lời cảnh cáo gần như hàng ngày đến Đài Loan để hòn đảo ngưng mơ mộng về khả năng liên kết với bất kỳ nước ngoài nào hòng ly khai khỏi Trung Quốc.
Theo Taiwan News, 9 máy bay quân sự của Trung Quốc đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan vào hôm thứ Tư 15 tháng 9, đánh dấu vụ xâm nhập thứ 14 trong tháng này. Cơ quan phòng vệ trên không của hòn đảo MND báo cáo rằng 6 máy bay chiến đấu Thẩm Dương J-16 của lực lượng không quân giải phóng nhân dân Trung Quốc POAAF, một máy bay trinh sát thiểm tây Y-8, một máy bay tác chiến chống ngầm thiểm tây Y-8 và một máy bay kiểm soát và cảnh báo sớm trên không KG-500 đã bay vào phía tây nam góc ADIZ. Đáp lại, Đài Loan đã cử máy bay, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi các máy bay của POAAF. Thống kê cho thấy trong tháng này, Bắc Kinh đã gửi một loạt máy bay dò tìm, máy bay chiến đấu và máy bay ném bom vào khu vực này mỗi ngày, trừ ngày 2 tháng 9. Những màn bay binh bố trận của Trung Quốc áp sát vùng trời Đài Loan, dẫu không đạt đến mức độ gây chiến, còn gọi là chiến thuật vùng xám. Nhưng với thông điệp cảnh cáo đầy sát khí lặp đi lặp lại gần như hàng ngày, đã làm kiệt quệ sức người và sức của lực lượng phòng vệ Đài Loan trong các chiến dịch triển khai phòng thủ. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Bắc Kinh đã tăng cường chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào ADIZ của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam của khu vực này. Theo dữ liệu của MND, máy bay Trung Quốc đã bị theo dõi trong ADIZ của Đài Loan 14 lần vào tháng 8, 14 lần vào tháng 7, 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5, 22 lần vào tháng 4, 18 lần vào tháng 3, 17 lần vào tháng 2 và 27 lần trong tháng 1. Trước những áp lực ngày càng tăng đô từ phía Trung Quốc, người đứng đầu Hội đồng các vấn đề đại lục là ông Chiu Tai-san mới đây nhận định mối quan hệ giữa Đài Loan và Trung Quốc hiện không có triển vọng và cần phải có các cuộc đàm phán xuyên eo biển để hàn gắn. Chính phủ Trung Quốc đã ngừng liên lạc với Đài Loan ngay sau khi bà Thái Anh Văn của Đảng Dân Chủ Tiến Bộ được bầu làm tổng thống vào năm 2016. CNA dẫn lời ông Chiu nói trong một cuộc hội thảo do một hiệp hội doanh nghiệp tổ chức vào hôm thứ Tư 15 tháng 9 rằng cả hai bên đang cố gắng hết sức để duy trì hiện trạng và quản lý rủi ro để không khiến bùng nổ thành những cuộc chiến tiềm tàng. Ông Chiu bày tỏ hy vọng rằng các yếu tố tích cực sẽ xuất hiện và mong muốn sẽ sớm nhìn thấy nó. Cũng liên quan đến chiến lược đẩy lùi sự ảnh hưởng ngày càng gia tăng của Trung Quốc trong khu vực, của các nước trên trường quốc tế, Hoa Kỳ, Anh và Úc vừa tuyên bố sẽ thiết lập quan hệ đối tác an ninh cho khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, thậm chí sẽ giúp Úc mua được các tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Ngay lập tức, Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington đã phản ứng đáp trả, nói rằng các nước nên rũ bỏ tâm lý chiến tranh lạnh và sự duy trì những định kiến với Trung Quốc về mặt tư tưởng. Khi được yêu cầu bình luận, phát ngôn viên Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington, ông Liu Pengyu cho biết các nước không nên xây dựng các khối tách biệt nhắm mục tiêu hoặc làm tổn hại đến lợi ích của các bên thứ ba. Đặc biệt, họ nên rũ bỏ tâm lý chiến tranh lạnh và định kiến của mình. Trước đó, trên trang Twitter cá nhân, vào hôm 14 tháng 9, Đại sứ Liu đã đăng tải dòng trạng thái nhắc lại một ý trong cuộc điện đàm mới đây giữa Tổng thống Biden và Chủ tịch Tập rằng khi Mỹ và Trung Quốc hợp tác, hai quốc gia và cả thế giới sẽ đều có lợi. Nhắc đến Vương quốc Anh, thời gian gần đây, mối quan hệ giữa Trung Quốc và Anh đã liên tục leo thang mối bất hòa. Trước khi quyết định sát cánh cùng Mỹ trong việc lập hàng rào an ninh sắt đá hơn tại Ấn Độ-Thái Bình Dương, London đã có động thái đơn phương ăn miếng trả miếng với Bắc Kinh khi cấm cửa một đại sứ Trung Quốc không được tham dự phát biểu tại một sự kiện của Quốc hội Anh vào ngày 15 tháng 9. Phản ứng lại đòn trả đũa này, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã lên án mạnh mẽ hành động của Anh và tuyên bố rằng Trung Quốc sẽ thực hiện màn đáp trả cần thiết. Những nhà phân tích dự đoán rằng các động thái trả lễ từ phía Trung Quốc có thể bao gồm tạm thời chấm dứt hoặc đình chỉ một số hoạt động trao đổi giữa hai nước, chẳng hạn như đối ngoại kinh tế và tài chính Trung Quốc-Anh, và đối xử tương tự đối với các cơ quan ngoại giao của Vương quốc Anh tại Trung Quốc. Theo Yu Wanze, người phát ngôn của Ủy ban Đối ngoại của Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc của Trung Quốc đã phát biểu rằng việc Quốc hội Anh cấm đại sứ Trung Quốc tham dự các sự kiện đã coi thường lợi ích cơ bản của nhân dân hai nước và vi phạm nghi thức quốc tế. Chúng tôi kiên quyết phản đối và sẽ thực hiện các biện pháp tương ứng cần thiết. Chúng tôi kêu gọi Quốc hội Anh ngay lập tức sửa chữa những hành vi sai trái của mình và làm những việc có lợi cho sự phát triển lành mạnh của quan hệ song phương Trung Quốc-Anh. Tiếp đó, chiến binh sói Triệu Lập Kiên, người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Trung Quốc, nổi tiếng với lập trường chiến lang, đã tuyên bố Trung Quốc cực lực phản đối động thái này và sẽ buộc phải có phản ứng cần thiết. Ông Triệu cũng khẳng định lý do mà Anh đưa ra cho việc cấm cửa là để đáp trả các lệnh trừng phạt của Trung Quốc đối với các nhà lập pháp nước Anh từng lên tiếng về vấn đề nhân quyền ở Tân Cương là hoàn toàn vô lý. Bởi phát ngôn viên của Bắc Kinh cho rằng những lệnh trừng phạt mà Trung Quốc đưa ra hồi tháng 3 là hoàn toàn chính đáng. Tờ Thời báo Hoàn Cầu của Trung Quốc thì đăng đàn mỉa mai khi vào tháng 2 năm nay, chính Thủ tướng Anh Boris Johnson tuyên bố rằng ông sẽ nhiệt thành với Trung Quốc, đồng thời ra hiệu rằng ông muốn nối lại các cuộc thảo luận thương mại chính thức giữa hai nước bằng cách kích hoạt lại hai diễn đàn đã bị ngưng trệ vào năm ngoái, gồm đối thoại kinh tế và tài chính và Ủy ban Kinh tế và Thương mại hỗn hợp Trung Quốc, Vương quốc Anh.
Theo Wang Yihui, Giám đốc Viện các vấn đề quốc tế tại Đại học Renmin của Trung Quốc, thì nhận định rằng sau cuộc ly hôn kéo dài và đau đớn với EU, mong muốn cháy bỏng của Vương quốc Anh là đòi lại vinh quang trước đây với tư cách là siêu cường thế giới. Chính điều này đã làm cho anh mù quáng phán đoán khi nói đến các vấn đề đối ngoại. Các chuyên gia Trung Quốc cũng đồng tình quan điểm này và lưu ý rằng việc tự cô lập mình với EU, Anh đã và đang tìm cách ẩn mình dưới chiếc ô an ninh của Mỹ, tuân theo các chính sách của Mỹ về Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương và nhân quyền. Nhưng mặt khác vẫn không thể chối bỏ sự cần thiết phải hợp tác trước sự phát triển kinh tế nhanh chóng của Trung Quốc. Vào chiều thứ Tư ngày 15 tháng 9, tại Hà Nội đã diễn ra hội đàm trực tuyến giữa Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam và ông Quách Thanh Côn, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Ủy ban Chính pháp Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc. Trong cuộc hội đàm, cả hai bên đều nhấn mạnh việc thực thi pháp luật và hợp tác an ninh giữa Việt Nam và Trung Quốc. Về phía Trung Quốc, ông Quách cho biết hợp tác thực thi pháp luật và an ninh giữa hai nước đã trở thành trọng tâm và điểm nhấn trong quan hệ song phương. Đặc biệt là trong bối cảnh đại dịch, hai nước cần tăng cường hơn nữa giao tiếp và hợp tác chiến lược, hợp tác sâu rộng trong đấu tranh và trấn áp tội phạm biên giới, tăng cường liên lạc và phối hợp trong các lĩnh vực đa phương và không ngừng đưa quan hệ hợp tác đối tác chiến lược toàn diện Trung Quốc-Việt Nam lên một tầm cao mới. Về phía Việt Nam, ông Tô Lâm nói rằng Việt Nam sẵn sàng làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác thực tế, cũng như đưa hợp tác an ninh và thực thi pháp luật song phương lên một tầm cao hơn. Vấn đề biên giới đáng quan tâm của Việt Trung đó là quản lý xuất nhập cảnh, ngăn chặn các hoạt động đưa người qua biên giới bất hợp pháp, đồng thời đảm bảo an ninh, an toàn cho cơ quan doanh nghiệp, công dân nước này sinh sống, làm việc ở nước kia. Ngoài ra, hai quốc gia cũng nhất trí sẽ tiếp tục tăng cường trao đổi thông tin về tình hình thế giới, khu vực, đẩy mạnh hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư song phương theo hướng thực chất, cân bằng và lành mạnh khi dịch Covid-19 được kiểm soát. Hôm 15 tháng 9, phát biểu trong buổi lễ kỷ niệm 20 năm thành lập Hội Kiểm soát Vũ khí và Giải trừ Quân bị Trung Quốc CACDA qua video, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho biết Bắc Kinh sẽ tiếp tục thúc đẩy ngoại giao kiểm soát vũ khí để bảo vệ an ninh và lợi ích của đất nước, đồng thời đóng góp cho hòa bình và phát triển quốc tế. Ông Vương đã đánh giá cao việc CACDA không ngừng nỗ lực thúc đẩy nghiên cứu học thuật và các hoạt động phi chính phủ trong lĩnh vực kiểm soát vũ khí, giải trừ quân bị và không phổ biến vũ khí. Ông cũng ghi nhận việc Hiệp hội tích cực giới thiệu các chính sách và đề xuất của Trung Quốc trong các lĩnh vực trên đến với cộng đồng quốc tế. Với tư cách là một cường quốc, vị Ngoại trưởng cho rằng chính sách ngoại giao kiểm soát vũ khí của Trung Quốc cần được phát triển hơn nữa để thể hiện trách nhiệm của Bắc Kinh trong việc đóng góp cho hòa bình và an ninh thế giới. Ông khẳng định Trung Quốc sẽ tiếp tục phát huy vai trò của mình trong việc củng cố ổn định chiến lược toàn cầu, đồng thời tăng cường và cải thiện hệ thống quốc tế về kiểm soát và giải trừ vũ khí. Ở một diễn biến khác, Triều Tiên lại vừa phóng hệ thống tên lửa đạn đạo mới bắn từ tàu hỏa vào hôm 15 tháng 9, một động thái khiến Nhật Bản đứng ngồi không yên. Chính phủ Nhật Bản đã thông báo 2 quả đạn rơi bên ngoài vùng đặc quyền kinh tế của nước này. Tuy nhiên sau đó, chính phủ Tokyo đã điều chỉnh ước tính của mình về điểm hạ cánh của các tên lửa của Triều Tiên và cho rằng chúng có khả năng rơi vào bên trong vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản, tại vùng biển ngoài khơi Higurashima, một hòn đảo cách bán đảo Noto khoảng 300 km về phía bắc. Trong một cuộc họp báo tối ngày 15 tháng 9, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Kishinobu cho biết tên lửa đã bay khoảng 750 km với quỹ đạo không đều ở độ cao khoảng 50 km. Điều đó gây khó khăn cho việc xác định nơi chúng hạ cánh. Ông tiết lộ, theo phân tích của Bộ Quốc phòng, 2 trong số 3 loại tên lửa đạn đạo tầm ngắn mà Triều Tiên đã phóng từ năm 2019 có thể thay đổi quỹ đạo trong khi đang bay. Cựu Phó Đô đốc lực lượng phòng vệ hàng hải Koda Soji cho rằng Triều Tiên có thể ứng dụng công nghệ mới để phát triển các tên lửa tầm xa hơn. Đây là một mối đe dọa mới cho hệ thống đánh chặn tên lửa của Nhật Bản. Được biết, lần cuối cùng một tên lửa đạn đạo của Triều Tiên rơi xuống vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản là vào tháng 10 năm 2019. Trong một thông tin đáng chú ý liên quan đến Afghanistan, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres hôm thứ Tư 15 tháng 9 cho biết ý tưởng về việc một tổ chức thế giới như Liên Hiệp Quốc có thể giải quyết các vấn đề của Afghanistan là một điều viển vông. Ông Guterres cũng lưu ý rằng các cơ quan thế giới cũng bị hạn chế về khả năng làm trung gian cho một chính phủ Taliban bao trùm hơn. Lý giải cho quan điểm của mình, ông Guterres nói, trong khi Mỹ và các đồng minh đã gửi hàng nghìn binh sĩ đến Afghanistan và chi số tiền lớn trong 20 năm mà kết quả vẫn là thất bại, thì chẳng có lý nào những tổ chức quốc tế còn lại ở Afghanistan như Liên Hợp Quốc, với không lực lượng và không tiền bạc, có thể giải quyết được vấn đề ở quốc gia Nam Á này. Bạn không thể mong đợi phép màu, ông Guterres nói.
Tuy vậy, Tổng thư ký Guterres tuyên bố Liên Hiệp Quốc vẫn sẽ làm tất cả những gì có thể để giúp đỡ khoảng 36 triệu người dân của một quốc gia đang bên bờ vực của một thảm họa nhân đạo nghiêm trọng. Bởi ngay cả trước khi Taliban chiếm thủ đô Kabul, một nửa dân số của Afghanistan phải phụ thuộc vào viện trợ. Tình trạng này đang có vẻ sẽ tăng lên do hạn hán. Thậm chí, chương trình Lương thực Thế giới đã cảnh báo 14 triệu người Afghanistan đang trên bờ vực của nạn đói. Ông Guterres cũng kêu gọi các nước đảm bảo nền kinh tế Afghanistan không bị bóp nghẹt hoàn toàn, để nền kinh tế không sụp đổ và để cho người dân không rơi vào tình trạng bi đát, buộc hàng triệu người phải bỏ trốn. Theo Reuters, chính phủ các nước đã cam kết viện trợ hơn 1,1 tỷ đô la Mỹ trong tuần này cho Afghanistan và các chương trình tị nạn cho người dân Afghanistan ở các nước láng giềng. Tổng thư ký cũng nhấn mạnh Liên Hợp Quốc sẽ làm việc với các đối tác của mình để đảm bảo rằng việc viện trợ được phân phối dựa trên các nguyên tắc nhân đạo và mọi người phải được đối xử bình đẳng, không có bất kỳ hình thức phân biệt nào dựa trên giới tính, sắc tộc hoặc bất kỳ sự cân nhắc nào khác. Bởi viện trợ nhân đạo nên được sử dụng như một công cụ để giúp thuyết phục Taliban tôn trọng các quyền cơ bản, bao gồm các quyền của phụ nữ và trẻ em gái. Về Taliban, ông Guterres cho rằng còn quá sớm để biết liệu Taliban có tôn trọng các quyền cơ bản cũng như điều hành đất nước một cách có trách nhiệm hay không. Trong khi đó, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc UNSC hôm 15 tháng 9 đã kêu gọi Ai Cập, Ethiopia và Sudan nối lại các cuộc đàm phán do Liên minh châu Phi dẫn đầu để đạt được một thỏa thuận ràng buộc trong một khung thời gian hợp lý về hoạt động của đập thủy điện khổng lồ mang tên Đại Phục Hưng trên sông Nin Xanh ở Ethiopia. Ai Cập và Sudan đều kêu gọi hội đồng làm trung gian giải quyết tranh chấp sau khi Ethiopia bắt đầu lấp hồ chứa phía sau đập vào tháng 7 năm 2020 và dự kiến tích trữ thêm 13,5 tỷ mét khối nước trong đợt tích nước thứ hai. Ethiopia đã lên tiếng phản đối bất kỳ sự can thiệp nào của UNSC. Trong một tuyên bố chung, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã kêu gọi ba nước xúc tiến quá trình đàm phán do Liên minh châu Phi AU dẫn đầu trên tinh thần hợp tác và xây dựng. Hội đồng khuyến khích Ai Cập, Ethiopia và Sudan nối lại các cuộc đàm phán theo lời mời của Chủ tịch Liên minh châu Phi để nhanh chóng hoàn thiện văn bản thỏa thuận ràng buộc và được cả các bên chấp nhận về việc bổ sung và vận hành đập Đại Phục Hưng trong khung thời gian hợp lý, cơ quan này tuyên bố. Hồi tháng 7, UNSC đã tổ chức cuộc họp thảo luận về cuộc khủng hoảng đập thủy điện ở Ethiopia. Nhiều nhà ngoại giao của hội đồng quan ngại động thái này có thể tạo tiền lệ cho phép các quốc gia khác tìm kiếm sự trợ giúp của UNSC trong các tranh chấp về nguồn nước. Do đó, trong tuyên bố hôm 15 tháng 9, Hội đồng Bảo an đã nhấn mạnh thông điệp tuyên bố kêu gọi đàm phán liên quan đến đập Đại Phục Hưng không đặt ra bất kỳ nguyên tắc hoặc tiền lệ nào trong bất kỳ tranh chấp nước xuyên biên giới nào khác. Cập nhật tình hình ở Trung Mỹ trong ngày kỷ niệm 200 năm độc lập khỏi Tây Ban Nha, Tổng thống Honduras Juan Orlando Hernández và các nhà chức trách đã chủ trì một cuộc diễu hành chính thức tại sân vận động quốc gia Tegucigalpa, trong khi tại một khu vực khác của thủ đô Tegucigalpa, ứng cử viên Tổng thống Xiomara Castro de Celaya dẫn đầu cuộc tuần hành của phe đối lập, biểu tình yêu cầu khôi phục chế độ pháp quyền. Người tham gia cuộc tuần hành của phe đối lập cho biết Honduras không thể ăn mừng độc lập một cách trọn vẹn khi đất nước đang bị một chính phủ tham nhũng nắm quyền. Thật không thể tin được khi nhìn thấy các cuộc diễu hành rầm rộ với xe tải quân sự và vũ trang, trong khi trẻ em không có gì để ăn, không được học hành, không có Internet, không có vaccine. Chúng tôi đang ăn mừng điều gì? Người Honduras đang mong chờ cuộc sống khác. Chúng tôi muốn khôi phục đất nước, thay đổi quốc hội và khôi phục chế độ pháp quyền. Được biết, Tổng thống Hernández đã bị cáo buộc gian lận phiếu bầu trong cuộc tái cử vào năm 2017. Hôm 15 tháng 9, hàng trăm người di cư mắc kẹt ở bang Chiapas, miền nam Mexico đã biểu tình phản đối các chính sách nhập cư của Mexico cản trở giấc mơ Mỹ của họ. Nhiều người di cư từ Trung và Mỹ Latin, phần lớn là người Haiti, đã mắc kẹt trong nhiều tháng qua tại thành phố Tabuchala, gần biên giới với Guatemala. Họ phàn nàn rằng chính quyền đã ngăn cản họ quá cảnh qua Mexico. Họ hô vang, chúng tôi không phải là tội phạm, chúng tôi là những người lao động quốc tế. Nhiều người trong số những người di cư Haiti đến từ Brazil và Chile, hai quốc gia mà họ đã tá túc để tránh cảnh đói nghèo ở quê nhà trong nhiều năm qua. Haiti là quốc gia nghèo nhất ở Tây bán cầu, nền kinh tế của quốc đảo càng bị sa sút do ảnh hưởng của động đất, đại dịch coronavirus và bất ổn chính trị. Hàng nghìn người di cư ngủ trên đường phố, ngay cả dưới mưa ở Tapachula. Có người nói rằng họ đang bị bỏ đói và đối mặt với nguy cơ dịch bệnh. Ủy ban hỗ trợ người tị nạn Mexico chưa đưa ra bất kỳ bình luận nào trước cuộc biểu tình của người di cư.
Mỹ đã gây áp lực buộc Mexico phải ngăn chặn dòng người di cư và chính phủ của Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador thường triển khai các lực lượng an ninh để ngăn chặn dòng người di cư lên phía Bắc. Các quan chức di cư và quân nhân Mexico đã bị các nhóm nhân quyền chỉ trích vì sử dụng bạo lực để ngăn dòng người di cư đến Mỹ ở miền Nam đất nước. Tạm gác lại những ồn ào chính trị, hãy cùng FBNC kết thúc bản tin hôm nay bằng một hình ảnh rất tích cực được ghi nhận tại tỉnh Trung Java, Indonesia. Một người đàn ông tên là Ajus Widanako, 40 tuổi, sống tại tỉnh Trung Java, Indonesia, đã mặc trang phục người nhện và đeo mặt nạ. Sau đó, mỗi ngày anh ta lên đường đem đến một chút niềm vui và tiếng cười cho những đứa trẻ đang phải cách ly buồn chán vì đại dịch, cũng như những đứa trẻ không may mắn đã mất đi người thân vì Covid-19. Khi bắt đầu đợt dịch thứ hai hồi tháng 6, anh Widanako đã đến thăm khoảng 6 gia đình mỗi ngày ở Indonesia, mặc một loạt trang phục của những siêu anh hùng nổi tiếng bao gồm người nhện và người dơi. Indonesia đã phải đối mặt với một trong những đợt bùng phát Covid-19 tồi tệ nhất ở châu Á, ghi nhận hơn 4 triệu trường hợp nhiễm và hơn 138.000 trường hợp tử vong. Trong đó, rất nhiều những người trẻ tuổi đã phải chịu đựng nỗi đau khổ về mặt tinh thần. Trong một báo cáo, Cơ quan Trẻ Em của Liên Hiệp Quốc UNICEF ước tính rằng 80 triệu trẻ em và thanh thiếu niên ở Indonesia đang phải đối mặt với tác động thứ cấp lan rộng đến học tập, sức khỏe, dinh dưỡng và an ninh kinh tế do đại dịch. Do vậy, nếu chúng ta thường thấy các siêu anh hùng cứu nhân độ thế trên màn ảnh nhỏ, nhưng với anh Widanako, siêu anh hùng đời thực này chỉ mong có thể hỗ trợ hoặc chữa lành cho tâm hồn của những đứa trẻ ấy. Những gì tôi nhận được từ hoạt động này là nụ cười của những đứa trẻ. Khi nhìn thấy chúng, tôi cảm thấy thật hạnh phúc, anh Widanako chia sẻ. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!